các bạn, hôm nay các bạn đã chuyển đến vlog của mình. Hôm nay thì mình sẽ nấu đồ ăn cho bạn capybara này nha. Bạn chỉ đang ốm thế nào mình sẽ nấu cơm cho bạn nha. Bây giờ bạn capybara sẽ chào các bạn nha. Chào các bạn, mình là capybara. Hôm nay mình ốm, thế nên là mình mới có nước mũi như này. Các bạn yêu thích mình và đăng ký cho mình một like và một đăng ký nhé. Bye bye các bạn, mình đi ngủ đây. Ok, thì hôm nay mình sẽ nấu nha. Thì đây thì mình đã cất gọn mấy cái này vào trong cái túi đỏ như này. Bây giờ mình sẽ lấy vào nha. Ok, và cả hai cái thìa này nữa. Bây giờ thì hôm trước có một quả như này thì mình sẽ mang đi rửa để làm cháo bí đỏ cho bạn capybara ăn nhé. Ok, sau khi đã rửa thì mình sẽ thái ra nha. Sau khi thái nhỏ rồi thì mình sẽ cho vào bát. Ok, bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn. Đây là bát cà phê nha, đây là tê. Sau đó mình sẽ làm cho các bạn một vlog về mèo nha, và mèo và chó nha. Bạn ấy rất là dễ thương luôn, nên mong các bạn ủng hộ nha, cho kênh mình sớm phát triển. Bây giờ mình sẽ cho một ít nước. Bây giờ mình sẽ lấy một ít nước để cho vào cái này nha. Và sau khi lấy nước thì mình sẽ đổ vào đây để nấu nha. Rồi, bây giờ mình sẽ nấu cháo bí đỏ nha. Bây giờ mình sẽ lấy thêm một ít rau cho vào và một ít thịt nha. Mình sẽ nấu thêm nước. Bây giờ mình sẽ cho thêm một ít nước. Rất là nhiều nước luôn nha. Nó hơi ướt nên mình sẽ di chuyển ra chỗ khác. Đây, chỗ của mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy rau nha. Mình sẽ lấy này và bỏ vào và trứng xúc xích nha. Rồi bây giờ mình sẽ đảo lên nha. Nó hơi rơi một chút nên các bạn thông cảm cho mình nha. Chán
chén nấu. Rồi sau khi làm xong 10 phút sau, bây giờ là mình đã nấu xong rồi các bạn nha. Đây, đã nấu xong rồi, bây giờ mình sẽ múc ra cho các bạn nha. Tôi sẽ múc ra cho bạn. Đây là bát của bạn ấy nha. Đây là bát của cậu ấy. Thế nên là tôi sẽ múc vào. Là đổ thêm một ít nước. Xong, món ăn siêu ngon. Ok, bây giờ mình sẽ mang ra. Ok, xong rồi, bây giờ mình sẽ mang ra cho bạn capybara ăn nha. Yummy, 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 yum, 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 yum. Capybara, ai cho cậu ăn kem hả? Cậu đang ốm đấy. Mình không biết mà. Cho mình xin lỗi nhé. Được rồi, đây là lần đầu. Bạn không được ăn cái này. Bạn phải được ăn cái này. Hoặc là củ cà rốt này thôi nha. Ta biết rồi. Thấy chưa? Ai bảo ăn kem làm gì? Đây, tôi làm cho cậu bát này rồi. Ăn đi. Mình cảm ơn nhé. Mình ăn thử xem. Ngon quá. Đúng là công nhận tay nghề của cậu làm đỉnh thật đấy. Quá khen rồi. Bye bye các bạn nhé. Vlog của mình tới đây là hết kết thúc rồi. Các bạn xem qua hãy cho mình một like và một đăng ký nhé. Bye bye, chào tạm biệt.